Gen hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Quyền Linh xin trân trọng chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty truyền thông Bi thực hiện, với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Thưa quý vị, chương trình Mái ấm gia đình Việt được phát sóng lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, ngày hôm nay chương trình đang có mặt tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị các bạn những hoàn cảnh đang khó khăn trong cuộc sống và đang cần sự hỗ trợ chia sẻ với cộng đồng. Một chút xíu chúng ta sẽ xem những video clip về gia đình của những nhân vật ngày hôm nay. Còn bây giờ thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta gặp gỡ hai khách mời rất là quan trọng. Họ sẽ cùng kết nối, cùng chia sẻ và cùng vượt qua những thử thách của chương trình để giúp cho các nhân vật chúng tôi có một giá trị giải thưởng nào đó để có thể có thêm nhiều cái phát triển kinh tế trong gia đình. Bây giờ ta sẽ chào đón hai nhân vật rất là quan trọng. Khách mời ngày hôm nay đó chính là nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng và ca sĩ Hồ Việt Trung. Chào chị Hằng. Chào Trung. Dạ em chào anh Linh. Rất vui khi hai nghệ sĩ đã vượt đường xá xa xôi đến với Bình Phước để cùng chia sẻ với những cái hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Đầu tiên xin hỏi chị Hằng là bây giờ cảm xúc của chị như thế nào? Phượng Hằng rất vui khi mà tham gia trong cái chương trình game show này, vừa vui mà vừa có ý nghĩa. Dạ, vui có ý nghĩa ha. Chị có lo là hồi mình phải vượt qua những thử thách của chương trình với rất là nhiều áp lực không? Phượng Hằng cũng hòa đồng cùng chung với mọi người, cho nên là nghĩ là cái nỗ lực đó, cái niềm vui nó sẽ giảm bớt cái phần mệt một phần. Dạ. Hồ Việt Trung. Dạ. Cảm xúc bạn như thế nào? Dạ, cảm xúc của em rất là vui và rất là sợ. Sợ là sao sợ? Em sợ lát nữa không biết em đủ sức em phụ các bạn không? Mà hồi nãy em phải ghé em ăn tô bún bò. Tại em sợ là không có sức chơi á. Dạ. Ăn tô bún bò. Ăn tô bún bò để hồi chạy đúng không? Để hồi chạy. Dạ. Nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng thưa quý vị biết ngày xưa rồi, một cô gái tóc dài thiệt là dài luôn, xuống cầu vòng cổ là hàng triệu trái tim nó rơi rớt luôn quý vị. Hôm nay chắc chắn là chị Hằng cũng sẽ gửi một món quà, một cái câu vòng cổ nào đó để gửi tặng bà con. Bây giờ thì Phượng Hằng sẽ ca câu vô của câu vòng cổ lúc mà mất con trong vở tuồng vụ án Mã Ngưu. Wow. Một cái vở rất là nổi tiếng với lại nghệ sĩ Châu Thanh. Vâng. Dạ. Ôi cái số phận ác nghiệt đắng cay, sao cái dáng mài xuân cái đôi mái đầu xanh, chỉ biết yêu thương vui sống với mơ ước bình thường trong mái ấm đơn sơ, trong tình yêu gắn bó. Sức yếu bơ vơ giữa dòng định mệnh, biết than cùng ai, biết khóc cùng ai, cho vui buồn bờ khổ. Tôi muốn hỏi đất rộng trời cao, nơi nào cho tình yêu nảy nở, và có nơi nào cho sự độc ác vô nhân mãi mãi nằm yên không trỗi dậy bao giờ. Cái hơi tôi nó dữ dội quá. Quá dữ. Hơi dài quá chịu không nổi. Em cũng hơi dài. Dạ. Nhưng hơi dài mà phải chia thành 4 năm hơi. 4 năm hơi đúng không? Nhưng mà không thể thiếu được tiếng hát của Hồ Việt Trung thưa quý vị. Đó, một đoạn nào đó. Rồi, nào mời Việt Trung. Dạ, để góp vui trong chương trình thì Trung xin hát một đoạn trong bài Em Là Của Anh nè. Dạ. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời, yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Dạ hết rồi à. Trời đang sung quá mà. Dạ. Ngừng giữa chừng vậy đó hả? Dạ em chưa sức để làm em chơi nữa. Em rồi. hát nhiều lắm em bị đuối. Rồi thưa quý vị, đó là phần giao lưu của hai nghệ sĩ. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với những gia đình đang tham gia ngày hôm nay. Họ làm công việc gì, họ đến từ đâu? Mời quý vị hướng về màn hình đến với gia đình đầu tiên. Con
Con tên là Hoàng Ngọc Cẩm Tố, con học lớp 8A3 trường trung học cơ sở Tân Phú. Gia đình con có 3 người, con đang sống cùng ông nội với em trai. Ba con mất vì tai nạn giao thông vừa mới đây. Gần được 49 ngày ạ. Tôi tên là Hoàng Xuân Huệ, sinh năm 1960. Tôi là ông nội của cháu Hoàng Cẩm Tú, Hoàng Đại Phong. Tôi làm bảo vệ ở khu phố Thăng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Công việc này thì một tháng là trợ cấp được một ít tiền để trang trải. Con tôi là vợ nó bỏ, thì bây giờ phải thất nghiệp về nuôi 2 cháu ăn học. Thì cuối cùng đến lúc bạn nói là xin việc cho con tôi lên để xem công việc, thì cuối cùng bị tai nạn giao thông là mất. Sau khi ba mất đi thì gia đình con khó khăn hơn. Con cảm thấy buồn. Con mong là ba không bị tai nạn mà ba sống lại. Bây giờ mỗi lần khi đi học về con nhìn bàn thờ của ba thì con cảm thấy buồn. Đối với con, ba là một người yêu thương gia đình và ba là trụ cột. Khi mà ba mất đi thì con muốn kêu mẹ về ở với con và em, nhưng mà mẹ không có về. Con cũng chưa có cơ hội nào mà nói ra được điều đó với mẹ. Nếu như ba còn sống thì gia đình con sẽ đỡ vất vả hơn, là ông thì cũng phải làm nhiều việc hơn, tại vì có ba đi làm phụ giúp vào nữa. Bản thân tôi hàng xóm, tôi cảm thấy hoàn cảnh gia đình của ông với của 2 cháu là quá tội. Và những ngày tôi vẫn nấu đồ ăn, tôi vẫn múc qua cho 2 cháu. 2 bé thì rất là ngoan và chăm học lễ phép. Thầy hiệu trưởng đã chỉ đạo là sẽ hỗ trợ cái hết mức tối đa đối với lại việc học tập của các em ở trên trường. Vừa thương con mà lại vừa lo cho 2 cháu. Giờ không biết sau này các cháu nó sống như thế nào. Tuổi mình già rồi, kinh tế thì mình không có. Lắm lúc đêm mà ôm cháu mà khóc. Lo sợ nhất là mình sức khỏe mình không có. Nằm trong đấy 2 cháu nó không biết nó vơ vơ nó sống như thế nào. Chỉ có ước mơ chứ làm sao bây giờ các cháu là mình có cái sức khỏe mình lo cho các cháu, mà các cháu chịu khó ăn học giỏi, biết nghe lời ông. Mình ước mơ là ước mơ như vậy thôi. Mong muốn về tương lai của con là con có thể làm một nghề có thể kiếm tiền để nuôi ông. Ông ơi, con thương ông rất là nhiều và con hứa sẽ học tập thật giỏi để sau này kiếm một công việc kiếm thật nhiều tiền để nuôi ông và em. Rồi, chào ông, chào 2 con. Chương trình Mắm Gia Đình Việt rất là vui khi chào đón cả nhà đến đây. Nào, vào đây nào. Ai ở nhà mỗi tháng như vậy là ông làm bảo vệ được lương khoảng bao nhiêu hả ông? Tôi làm bảo vệ thì người ta trợ cấp cho được một tháng 478.000. Tiền học phí, rồi tiền ăn, tiền uống, tiền điện, tiền nước, ở đâu mình ra tiền để mình lo cho 2 đứa nhỏ không? Trước là với bố nó, nhưng bố nó mới mất 49 ngày. Thì bây giờ là tôi mới cố gắng giết lo cho các cháu. Bà đâu? Bà xã tôi thì mất được 4 năm rồi. Mẹ con đi lâu chưa? Dạ mẹ con đi chắc cũng 2 năm. Con gọi điện cho mẹ về, mẹ không về hả? Dạ. Mẹ nói sao mà mẹ không về? Mẹ không có về, mẹ ít khi nghe máy lắm ạ. Mẹ con có gia đình khác không? Mẹ con không biết. Không biết luôn hả? Dạ. Rồi chỉ có 2 chị em thu thủi với nhau, ông thì đi làm bảo vệ rồi. Rồi có khi nào trong nhà không có tiền đi chợ này kia không con? Ông con đi chợ mua đồ ăn. Sẵn về con nấu thôi. Dạ. Con có nói là con nhớ mẹ không? Dạ cũng có. Sao con không nói hết cho mẹ hiểu điều đó? Có thể là con gọi trong điện thoại con nói là con nhớ mẹ, con mong mẹ về đây. Bây giờ chỉ có con và em, cho nên là có mẹ về đây thì tương lai của con, cuộc sống của con nó sẽ tốt hơn. Con có nói không? Dạ không. Chắc là bé nó nhỏ quá, nó chưa đủ Chưa hiểu để thuyết phục mẹ. Như Phượng Hằng thì thấy là nếu mà mình mặc dù không về một hoàn cảnh nào đó, hoặc là vì vật chất mình chưa có đầy đủ, nhưng mà mình cũng phải có những lời nói để mình động viên, thì nó đỡ buồn, nó thấy ấm áp, nó tin tưởng, và có cái tiếng nói của mẹ thì dù sao nó cũng vững lòng. Đúng rồi, bây giờ nhất là con gái nữa. Nhưng Linh nghĩ rằng là cũng nên trở về với con một chút gì đó cho con mình ấm lòng. Chị cứ nghĩ đi đó, con mình đứt ruột đẻ ra, bây giờ 2 đứa ở đây không có cha không mẹ,
không ai bên cạnh. Ông nội thì đó làm tháng có mấy trăm ngàn thôi. Rồi chị có lo con chị bệnh hoạn, con chị học hành sao không? Thiệt là đứt ruột luôn à. Bây giờ nè con trai, con mấy tuổi rồi? Dạ con 12 tuổi. 12 hả? Dạ. Con có hay tâm sự với ba gì không? Có, con nói là con nhớ mẹ. Con nói con nhớ mẹ hả? Thấy chưa? Chị gái thấy chưa? Nó nói nó nhớ mình đó. Mà nó nói với ba trên bàn thờ á. Giờ biết nói với ai giờ? Có bao giờ con ngồi con khóc con nhớ mẹ con không? Có. Có hả? Bây giờ nè, nếu mẹ con đang ngồi trước mặt con nói gì với mẹ con đi nè? Con nói là mẹ con về với con với chị đi. Đó. Nếu như bây giờ con đứng trước mặt mẹ con thì con nói gì nè? Dạ con nói là mẹ về ở với bọn con ạ. Con mỗi lần con thắp nhang cho ba trên bàn thờ thì con nói với ba cái gì? Nói là con nhớ ba. Nhớ ba thì nhớ, nhưng có lẽ chắc chắn là ba sẽ không bao giờ về được rồi. Cái nỗi nhớ đó nó chỉ thể hiện bằng giọt nước mắt và cái hình ảnh ở trên bàn thờ thôi. Còn cái nỗi nhớ mẹ đó nó hiện hữu ngay trước mắt mọi người. Cái nỗi nhớ mẹ đó chị có nghe không? Linh nghĩ rằng hãy về với con đi. Cho dù nó khó khăn gì cách mấy, không cần mình về phải ở với con, nhưng mà lâu lâu mình về một chút. Mình có những lời động viên. Đúng rồi, chia sẻ với nó một vài trăm ngàn cũng được, không lẽ không có mấy trăm ngàn. Những lời lo lắng thì nó đúng rồi, đỡ tuổi. Mua cho nó bộ quần áo mới đâu có nhiêu tiền đâu, nhưng cái tinh thần rất là quan trọng luôn. Linh nghĩ là như vậy. Hồ Việt Trung thấy hoàn cảnh này như thế nào? Dạ nãy giờ em nghe kể thì em cũng rất là xúc động. Em cũng mong là chị hãy về với con. Như vậy cũng làm cho con cảm thấy ấm lòng, cũng thấy là có sự quan tâm từ tình mẹ. Chứ bây giờ bỏ như vậy thật sự em người ngoài em nhìn vô em còn thấy đau xót nữa. Mà sao chị sanh ra chị không thấy đau xót? Chú tin rằng sau video clip này mẹ con có thể liên lạc với con. Hãy giảm bớt những nỗi đau của trẻ. Hãy giúp cho trẻ những cái động lực để vượt lên trong cuộc sống. Hãy chia sẻ một tinh thần gì đó với hai đứa con ruột của mình chị nhé. Và trên sóng truyền hình thì quý vị thấy rồi đó, số tài khoản của gia đình em Cẩm Tú đang chạy trên đó. Quý vị có thể chia sẻ một chút cái tình cảm của mình bằng vật chất, bằng tinh thần, một lời động viên cũng được, để giúp đỡ cho gia đình em Cẩm Tú vượt qua khó khăn này quý vị nhé. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai trong ngày hôm nay. Con tên là Đặng Thị Thùy Linh, học lớp 8 á. Dạ hiện tại con đang sống cùng với ông bà nội và anh họ. Tôi tên là Đặng Xuân Minh, năm nay 74 tuổi. Thùy Linh là cháu nội, cháu Phùng Văn An là cháu ngoại. Bố mẹ nó thì cũng bỏ cho rồi. Hiện nay coi là để cho ông bà nuôi nấng các cháu. Ba con đi làm xa gần 10 năm ạ. 2 tháng thì ba con gửi về 1 triệu ạ. Mẹ con mất vì bệnh từ lúc con 3 tuổi ạ. Nó ra nó nhìn thấy bạn bè của nó có cha có mẹ đầy đủ. Nó nhiều lúc nó chỉ thân lắm, khóc suốt ấy. Con không có tủi thân tại vì tại mấy bạn có cha mẹ mà con không có cha mẹ. Tại vì con có ông bà rồi ạ. Ông bà thương con là lo lắng cho con từ nhỏ. Tôi thì đi về chài hàng ngày cứ kiếm đôi đồng để dầu mắm thêm cặp cho các cháu. Khi ông đi lộn với cha thì con lo lắng cho ông là sợ ông bị ngất ra đường. Thì ông đi dọc các cái đường xóm rồi bà con trong xóm rồi trong thôn thì người ta cũng biết là hoàn cảnh của ông bà khó khăn, thì nhiều khi là có những cái lon chai lon đồ các thứ thì người ta cũng để ra rìa đường cho ông nhặt. Cái nhà của bé thì cũng sập sệ tại vì bố của bé bỏ đi lâu rồi, thành thử ra cũng không có người tu sửa gì cả. Bên chỗ mặt trận Tổ quốc xã cũng hỗ trợ để sửa chữa cho các cái hộ mà gọi là xóa nhà dột lát đó. Cái bệnh của tôi là vừa bệnh liệt 2 chân này,
vừa bệnh rút hết gân chân đấy, không đi lại được. Nó cái bệnh trĩ nó lúc nào cũng đóng bĩm mà. Đêm ngủ thì thậm chí là nhiều lúc đi tiểu đi cầu không biết nữa. Nó khổ thế. Thế cho nên tôi phải cách ly xuống dưới gian nhà nhỏ ở dưới ở. Khi ông ở trong căn nhà nhỏ đấy thì con cảm thấy buồn, tại vì con kêu ông lên trên này ở mà ông không chịu. Trời mưa thì nó dột hắt hết vô nhà. Năm nay bà cũng 74 tuổi rồi, bà cũng yếu rồi. Bây giờ là bà cũng ngã lên ngã xuống liên tục mà chân tay nó bị đau. Con đi học thì con không có xe thì con đi với bạn ạ. Khi mà bạn không chở con đi được thì con ra đường bắt xe kêu người ta cho con đi Quá Giang đến đấy ạ. Lúc về thì con đi cùng với bạn về hoặc là tự đi bộ ạ. Thế nhưng mà con có một số tiền thì con sẽ đưa cho ông bà chữa bệnh và con sẽ mua một cái xe để đi học ạ. Khi tuổi già sức yếu thì ông cũng nhắn nhủ các cháu là thôi cố gắng học hành mà lo toan lấy bản thân. Bà không hy vọng các cháu nuôi bà được đâu, thì các cháu nuôi bản thân thôi, sau này các cháu học hành cho nó tốt. Ước mơ của con sau này là con đi làm kinh doanh thật giỏi để kiếm tiền nuôi ông bà. Ông bà ơi, con muốn nói với ông bà là con rất yêu quý ông bà và con muốn ông bà sống lâu trăm tuổi và ở lại bên cạnh con ạ. Con hứa là con sẽ học thật giỏi để không phụ lòng ông bà. Con chào bà. Chú lên chào con. Chương trình Mắm Gia Đình Việt chào đón hai bà cháu đến với chương trình. Hy vọng rằng đến đây để chúng ta chia sẻ những khó khăn của chúng ta để nó đỡ khó khăn nhiều hơn. Trời ơi, ba con đi làm mấy tháng mới về một lần hả Linh? Dạ, một năm có khi không về luôn ạ. Một năm có khi cũng không về luôn. Thiếu tình yêu thương của mẹ từ lúc còn nhỏ rồi. Mới có 1 tuổi. Rồi còn thiếu tình yêu thương của ba nữa. Mỗi lần đi học con thấy bạn bè mình có ba mẹ đưa đón thì lúc đó con nghĩ gì Linh? Dạ, con thấy buồn á. Có bao giờ con tự khóc một mình, con tự an ủi chính mình không Linh? Dạ có á. Con hay tâm sự với bà, với ông không? Dạ có á. Con tâm sự cái gì nè? Dạ, con tâm sự về chuyện con đi học, thấy các bạn có bố mẹ đón mà con không có á. Nãy chú Linh thấy con thắp nhang cho mẹ đó, con có hay nói gì với mẹ, tâm sự với mẹ không Linh? Dạ, con thắp nhang cho mẹ, con nói với mẹ là mẹ phù hộ cho con học giỏi á và Đúng gia rồi đó. đình khỏe. Đúng rồi đó. Bà ơi, ông đang bị gì vậy bà? Ông bị thép cái đệm ấy, xong bây giờ nó quay ra nó rút chân. Rút cái chân đi không được. Mà ông phải đi lụm ve chai, lụm cái gì để bán đúng không bà? Vâng, ông lụm thế là góp gia đình đấy, để gửi tiền các cháu nó ăn học. Ông không đi thì không có tiền ăn học cho cháu. Trời đất ơi, ông phải đi từng bước khó khăn như vậy để kiếm tiền, đóng tiền học phí cho Linh. Bước chân ông càng ngày càng rung, bước chân ông càng ngày càng nặng nề hơn nữa. Sao mà nó khó quá trời quá đất luôn. Bà đang mong muốn điều gì cho gia đình của mình hả bà? Chỉ mong là làm sao cho mạnh khỏe. Ông mạnh khỏe, tôi mạnh khỏe thì các cháu sẽ ấy thôi. Bởi vì tôi hai đứa cháu, một cô cả, cho nên là nó cũng khó lắm. Còn một cậu con trai nữa, là con của ai bà? Còn thằng cháu ngoại ấy là nó con của bố nó. Rồi bố mẹ nó đâu? Bố mẹ của con trai á? Bố thì đi bán bánh mì ở trên ấy, mẹ thì đi chồng khác rồi. Vậy là ông bà vừa lo cho cháu nội vừa lo cho cháu ngoại, mà bây giờ không làm gì ra tiền, chỉ có ông đi từng bước nặng nề để lụm được cái gì bán cái đó. Khó quá. Nhưng khó một nỗi là ông không có đi được mà ông cố lụm từng miếng dây chai để mà bán kiếm tiền. Hồi nãy em coi cái clip em thấy đi mà còn khó khăn nữa thì làm sao mà lụm được cái gì. Đó, có bao giờ nhà con phải đói không có gạo ăn không Linh? Dạ có. Nhưng lúc đó thì mình làm gì Linh? Dạ con uống nước ạ. Con uống nước hả? Từ đây con không có đói nữa.
Từ đây con không phải uống nước nữa. Chú tin là như vậy. Chính vì vậy cho nên con phải cố gắng thêm. Con cố gắng. Tại vì con nỗ lực thì tương lai của con có thì gia đình mới đứng lên được. Nha con. Dạ. Sao mà lại có những hoàn cảnh khó khăn như vậy mà khi đói phải uống nước nữa? Con sợ nhất điều gì Linh? Dạ con sợ nhất là mất ông bà. Mất ông bà. Đúng rồi, con không còn ai bên cạnh nữa. Con sợ nhất điều đó là đúng. Con mơ ước điều gì cho mình nè? Dạ con mơ ước là lớn lên con làm thật giàu để nuôi ông bà. Một nỗi sợ là sợ mất ông bà. Mơ ước là làm sao để có tiền lo cho ông bà. Còn quá nhỏ để gánh một cái gánh nặng như vậy. Còn quá nhỏ để tổn thương trong chính bản thân của mình như vậy. Những người lớn có trách nhiệm thì đâu hết rồi. Một người thì mất, một người thì cả năm mới về một lần. Trách nhiệm đó đè nặng lên vai hai người rất lớn tuổi, không còn sức khỏe nữa. Những giọt nước mắt nó cứ tràn ngập trong gia đình mỗi ngày, mỗi tối, mỗi giờ, mỗi phút như vậy. Chú Linh nói với con là con sẽ không sợ đói nữa. Sau chương trình ngày hôm nay con không phải uống nước nữa. Nhưng cuộc sống của con phải tự nỗ lực cố gắng với sự hỗ trợ của rất nhiều người con nha. Bây giờ con hãy nói ôm cô Hằng đi nào. Cô Hằng sẽ chia sẻ một chút xíu gì với con. Con à, bây giờ thì giống như là người lớn rồi, làm gì làm, một ngày nào đó thì cũng sẽ mất thôi. Con cố gắng, con nỗ lực, sẽ có những vòng tay giúp đỡ con. Nhưng mà trong đó thì con phải cố gắng học tập. Thì tương lai của con có thì con mới lo được cho gia đình. Con hiểu không? Nha, con sẽ vượt qua những mọi khó khăn. Nghe con, cố lên cho con. Con cố lên ha, cố gắng học cho giỏi nè, để sau này thành tài lo lại cho ông bà. Rồi những lúc mà con buồn đó, con có thể điện thoại cho chú Trung. Chú Trung có thể tâm sự, nói chuyện với con cho con bớt buồn ha. Ha. Cô chú hứa là không để con đói, không để con nước lã trừ cơm nữa. Nghe con, cố lên nha con nha. Nhớ nha. Nếu quý vị cảm thấy đây là một cái hoàn cảnh khó khăn, quý vị hãy vào website maiamgiadinhviet.vn để biết mọi thông tin chi tiết. Và chúng ta cần lan tỏa những hoàn cảnh thế này để xã hội có thể giúp đỡ cho em Linh. Hãy chia sẻ điều đó trên mạng xã hội quý vị nha. Một lần nữa thì số tài khoản gia đình em Linh đang chạy trên đó. Đó là hoàn cảnh thứ hai trong chương trình ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta lại tiếp tục đến một hoàn cảnh thứ ba để xem hoàn cảnh như thế nào. Mời quý vị. Con tên là Đoàn Thị Quỳnh Như, năm nay con 14 tuổi, học ở trường Trung học cơ sở Nguyễn Du. Con đang sống cùng với mẹ và anh hai và bà. Công việc tôi thì lâu lâu mới có, với vào mùa mới có việc thôi. Ai thuê thì làm đấy, cào bồn cà, rồi đi phát cỏ, rồi đi xịt thuốc. Làm nông mà, việc như kiểu phát cỏ thì quá sức á, nhưng mà không có việc thì mình cũng phải họ kêu thì mình đi làm thôi ạ. Ba con mất năm 2021 do bệnh ung thư gan và bị Covid. Chồng tôi bị bệnh thì cũng không có tiền chữa trị, rồi bán đất vườn ấy, để chữa bệnh cho anh nhưng mà cũng không qua khỏi. Lúc chồng tôi còn sống á, là chồng tôi cũng đi phụ tôi làm giấy, rồi cũng đi làm xa nữa. Lúc ba con còn sống là ba cho tiền con mua bánh kẹo. Ba không có bao giờ chửi mắng con hết. Bình thường ban đêm là con hay gọi điện cho bà. Ba hỏi con là ăn cơm trưa, học thế nào. Cái hồi đó vay lâu rồi, vay về để đầu tư vườn á. Xong về cái là anh bị ốm, bị bệnh á, thế là không trả được đến bây giờ. Tôi cũng không biết bao lâu tôi trả hết nợ. Dạ, lúc mà ba con bị bệnh thì gia đình con phải bán hết đất để trị bệnh cho ba. Và ở một căn nhà rất là nhỏ, nó mưa thì hay bị dột nước, còn bị nóng. Và lúc mưa thì gió nó làm bay căn nhà con đi. Kiểu như là bên phụ nữ ở bên thôn á, đi quyên góp rồi ủng hộ á. Mỗi người ủng hộ một ít, thế là cũng làm cái nhà này. Tôi sửa lại nhà á, là tôi có vay anh em 10 triệu để sửa cái nhà này. Hiện tại thì đã trả được 10 triệu cho anh em rồi, còn nợ lại nhà nước 70 triệu thôi ạ.
Bé Quỳnh Như là đã được cô chủ nhiệm 3 năm nay rồi. Bé Quỳnh Như thì tương đối ngoan, hiền và lễ phép và có nhiều cố gắng trong học tập. Mặc dù hoàn cảnh gia đình bé rất là khó khăn nhưng mà rất là nhiều nỗ lực trong học tập trong những năm mà cô chủ nhiệm. Lúc mà ba của bé Quỳnh Như bị bệnh á, thì 2 anh đầu là phải nghỉ học để phụ với mẹ chăm sóc ba. Có mỗi bé Quỳnh Như là được đi học thôi. Anh hai con học đến lớp 9 là nghỉ về nhà chăn bò giúp mẹ và đi câu cá về nhà ăn. Lúc mà bà còn khỏe thì bà hay đi làm việc như nhặt cá, làm thuê giúp người ta. Hiện tại sức khỏe của bà con là rất là yếu và đi lại rất là khó khăn. Bình thường mẹ hay đi làm về thì mẹ hay bị đau đầu, lâu lâu thì mẹ bị cao huyết áp nữa. Nhiều lúc cái sức khỏe tôi yếu á, tôi lại nghĩ là tôi mà nằm ngồi xuống thì sẽ lại khổ cho con vậy. Nên tôi lại cố gắng tôi làm tiếp. Thì chỉ có lấy thuốc về uống chứ còn đi điều trị thì không thể đi điều trị được. Cả nhà thì bây giờ chỉ có nhìn vào tôi mà sống thôi chứ không có nguồn thu nhập thì các con không sống được. Dạ, lúc con đi học về thì con thấy mẹ đi làm rất là mệt và con thấy con là một gánh nặng. Con không biết làm gì để cho mẹ bớt khổ. Con muốn học đến lớp 12 con nghỉ thôi. Tại vì học cao hơn tốn tiền mẹ lắm. Bé Như thì tôi sẽ cố gắng lo cho bé Như đi học đến hết 12 ạ. Còn sau này nếu mà con đại học thì chỉ có bé mới quyết định. Tôi cũng có ước muốn là cho 2 anh em là có ngành có nghề như người ta để đi làm, chứ không muốn là để 2 đứa con nó cứ khổ như mẹ. Rồi, chào chị, chào con gái. Gia đình Việt rất là vui chào đón cả nhà đến tham gia chương trình nha. Hoàn cảnh của mình thật ra cũng rất là khó khăn. Bà thì yếu rồi. Dạ. Lúc trước anh làm công việc gì? Anh cũng làm việc chị phủ thôi, làm giấy rồi. Làm giấy. Dạ. Rồi anh mất rồi ai lo cái việc đó? Nhưng mà bây giờ lúc anh bị bệnh là bán hết chữa bệnh rồi. Ở đây 14, còn kia là 10 mấy? 18. 18, còn anh thứ hai là 17. Tức là chị có ba đứa con hả? Dạ, 3 đứa. Trời ơi, một gánh cũng nặng lắm luôn á. Như ơi, con mong muốn điều gì cho gia đình của mình hả Như? Con muốn có tiền để sửa nhà cho mẹ. Sửa nhà cho mẹ. Mình đi làm thuê về một ngày, một tháng khoảng được nhiêu tiền hả chị? Một tháng thì nếu mà đều ra thì được 6 triệu một tháng. 6 triệu mà lo 3 đứa nhỏ ăn học. Đứa 18 tuổi học cũng là lo thêm mẹ nữa, thêm mẹ già nữa. Còn mẹ già nữa. Rồi anh chị em có bên cạnh không? Có chị cả, nhưng mà chị cả cũng bị tai biến. Có bao giờ chị có ý định là cho một trong 3 đứa nghỉ học không? Có, giờ có một đứa nghỉ học rồi. Đứa nào nghỉ rồi? Dạ, đứa thứ hai đang ở nhà phụ mẹ đi chăn bò thuê cho người ta. Chăn bò thuê. Rồi chị có nghĩ sắp tới chị sẽ cho một đứa nào nghỉ học nữa không? Dạ không ạ, tại vì năm nay ít việc nên khó khăn nên là cho thằng thứ hai chị. Một mình chị gánh nặng như vậy, mỗi lần chị khóc thì chị tâm sự với ai? Con thấy mẹ thường xuyên khóc vậy không Như? Dạ không. Mẹ trốn con, mẹ khóc đó. Mẹ muốn cho con thấy những khó khăn của mẹ đó. Chị ơi, khó khăn quá thì mình có nghĩ đường nào để mình thoát nghèo không chị? Nhiều lúc nghĩ nhiều nhưng bây giờ không thể đi đâu để xa được. Tại vì còn con ở nhà, còn bà nữa, không thể đi làm xa được, toàn làm quanh quẩn ở nhà thôi. Bây giờ là mình phải nghĩ ra cái gì đó phát triển kinh tế gia đình. Thí dụ đến với chương trình có thể hỗ trợ chị một số vốn nào đó, nhưng mình phải có một cái khả năng làm cái gì đó. Dạ, nhà có nghĩ chứ, nhưng mà tại vì lúc đó mình không có vốn, không có gì nên là nghĩ nhiều không làm được. Mở tiệm tạp hóa nhỏ nhỏ cũng được, bán nước tương, nước mắm, nói chứ cũng có đồng ra đồng vô. Con gái có thể phụ mẹ bán tạp hóa được không? Dạ được ạ. Con có ngại gì không? Dạ không. Và mong rằng là sau chương trình này mẹ con sẽ đỡ vất vả hơn. Chương trình cũng sẽ hỗ trợ, biết đâu mình may mắn sẽ có số vốn càng nhiều để mình có thể giúp mẹ con ha. Và tin rằng sau chương trình này mình sẽ có một sự thay đổi nào đó chị ha. Dạ. Hồ Việt Trung có thể chia sẻ gì với gia đình chị? Em thì thực sự là em cảm thấy rất là ngưỡng mộ chị. Em có một đứa thôi. Và đôi khi mà em mà để
lo mà tính toán mình cũng thấy mình cũng cực. Mà chị một mình chị mà phải lo cho 3 đứa, rồi lo cho mẹ già, mà chị vẫn gồng gánh được, thật em rất là nể chị. Và em chúc chị là thật nhiều sức khỏe để chị có thể lo cho gia đình của mình nữa. Và bây giờ chị em mong là chị nghĩ cái gì trong đầu chị là mình sẽ chuẩn bị buôn bán hay làm cái gì đi. Tại vì sau chương trình này chắc chắn là chị sẽ có một số vốn để mình làm ăn, mình kinh doanh, để mình còn lo cho gia đình của mình nữa. Dạ. Dạ. Cảm ơn ạ. Dạ. Bây giờ thì chú Linh mời Linh mời Cẩm Tú nè ra đây. Ba chị em ra đây gặp nhau nào. Ra đây con. Ba chị em nắm tay nhau đi nào. Đây con. Đó. Đúng ra thì đây là tuổi ăn học, tuổi có thể đi chơi, tuổi thể thích gì làm cái đó. Nhưng với ba cô gái này thì không may mắn trong cuộc sống. Chú tin rằng các con sẽ vượt qua. Và mong rằng một ngày nào đó các con sẽ trở thành những cái người thành đạt trong cuộc sống, để quay trở lại giúp cho cộng đồng, giúp cho cha mẹ, giúp cho gia đình các con nha. Nào, để tay vào. Nào chú Hồ Việt Trung với cô Hằng nào. Đây. Cùng với các cháu. Chúc các con luôn luôn thành công, mạnh khỏe và bình an trong cuộc sống. Nào 1, 2, 3 yeah nha. 1, 2, 3 yeah. Thưa quý vị, số tài khoản của cả ba gia đình, em Tú, em Linh và em Như đang chạy trên màn hình. Nếu quý vị cần tìm hiểu, chia sẻ thì hãy liên lạc ngay với trang web maiamgiadinviet.vn. Mong rằng quý vị sẽ chia sẻ, hoặc là chúng ta có thể nhắn tin động viên trên Facebook của Mái Ấm Gia Đình Việt, trên TikTok, và chia sẻ nhiều hơn nữa để các hoàn cảnh ngày hôm nay sẽ được chia sẻ và giúp đỡ. Cảm ơn quý vị. Trong khuôn khổ chương trình, chúng tôi sẽ hỗ trợ 3 nhân vật ngày hôm nay vượt qua những thử thách để có một số vốn để bớt khó khăn trên cái con đường mưu sinh. Và bây giờ cuộc thi thế nào chúng tôi chưa biết, ai sẽ là người chiến thắng tôi chưa biết. Đầu tiên chúng tôi sẽ đến với thử thách dành cho nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng và ca sĩ Hồ Việt Trung. Chúng ta đến với thử thách đầu tiên. Bây giờ nãy giờ mình nghe hoàn cảnh mình nghẹn lòng quá. Dạ. Bây giờ mình vui lên để mình quên nỗi buồn hồi nãy. Dạ. Để mình giúp đỡ ba gia đình ha. Bằng một thử thách đầu tiên dành cho chị Phượng Hằng với lại Hồ Việt Trung. Nhiệm vụ là chúng ta sẽ lột cái cơm lam này ra thôi. Đây, mình lột ra như thế này nè là xong. Dạ. Dạ. Rồi sau đó hai người ăn mỗi người hết 1 cây là xong. 1 cây thôi phải không anh? 1 cây. Nếu mà chúng ta chiến thắng được 1 phút 30 giây với 10 cái ống cơm lam này, dạ, chúng ta sẽ giành được một quyền ưu tiên. Quyền ưu tiên này giúp cho 3 em luôn. Dạ. Em Cẩm Tú, em Linh và em Như luôn. Dạ. Còn nếu như mà không có cái quyền ưu tiên này, 3 em mà thua đó là 2 người chịu trách nhiệm. Đó, vậy thôi. Không, mình giúp đỡ ráng nặng chút xíu được không? Bây giờ nè, đồng hồ chạy rất nhanh nha. Dạ. Số mấy đây? Dạ số 0 không à. 00 nha. Chuẩn bị 1 phút 30 giây để lột ống cơm lam. Bắt đầu. Mở đi. Đúng rồi, chúng ta vỗ tay ủng hộ cho Hồ Việt Trung với lại chị Phượng Hằng. Càng nhanh càng tốt. Trời đất ơi, lấy sao nó dồn cục vậy là. Chó lẹ anh ơi, chó lẹ anh ơi, chó lẹ anh ơi. Trời trời, ta lột đẹp ông lột vậy nè. Trời ơi, em làm cho nó gọn, lẹ. Thôi vô. Em là của em nó nhão anh ơi, sao nó nhão vậy? Nhão gì ông lột, không dám ăn luôn á. Tao nói chưa thấy ai lột cơm lam như bà Hằng rồi nè. Nhanh lên, nhanh nhanh nhanh. 30 giây rồi. Còn 1 phút nữa. Cố lên, cố lên. Cố lên. Còn 1 phút nữa lột cho nó hết. Công nhận á, cái ống cơm lam này, ống tre này nó cứng thiệt á. Cứng anh ơi. Nhanh lên, nhanh lên, nhanh. Nhanh càng nhanh càng tốt, càng nhanh càng tốt, nhanh lên. Chúng ta còn 40 giây nữa. 40 giây nữa, nhanh lên. Con này khó quá. Nhanh lên. Còn 20 giây nữa, chết rồi. Rồi đây. Cái cuối cùng xong rồi ăn. Được rồi, vậy được rồi chị. Được rồi đó, còn cái nào không? Còn cái này nữa nè. Trời ơi, còn cái cuối cùng nè. Lấy ra ăn đi. Rồi xong rồi, lên, rồi. ăn, bây giờ ăn. Ăn cái này đi, ăn cái nào đó ăn đi. Ăn 1 cây 1 thôi. Ăn 1 cây 1. Cố lên. 10 giây. Nuốt cho hết nha. 5 4 3 2 1. Hết thời gian. Em ăn nó hơi cứng nữa. Ngon không? Nó chỗ bị rượng. Ngon hơn rượng. Đúng không? Ngon mà. Trời đất ơi, cơm lam Bình Phước ngon lắm mà. Không, ăn cái này nè thì ngon. Rồi thưa quý vị, đây là thử thách đầu tiên cho nó khởi động thôi. Cũng không phải căng thẳng gì lắm. Đồng hồ đã dừng lại 1 phút 20 giây thôi. Như vậy là chiến thắng đã thuộc về Hồ Việt Trung và chị Phượng Hằng. Mời ăn thử coi. Mời qua đó ăn thử coi thấy sao. Ai ăn?
Người làm miếng đi, ăn cho hết nha. Công sức tôi làm là ăn cho hết. Nè, công sức của tôi làm chia nhau ăn cho hết nha. Đây. Đây. Bóc hết đi. Quá trời của đất. Thấy Được chưa? Rồi, bây giờ mình mở quyền ưu tiên. Trung đọc đi được cái gì? Được giảm 2 kg hạt điều. Rồi, chúc mừng. Như vậy là quyền ưu tiên dành cho cả ba em được giảm 2 kg hạt điều. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho ba em. Đây là thử thách đầu tiên, xin mời quý vị. Ba bạn sẽ vượt qua thử thách chúng tôi. Cố gắng làm sao có thời gian càng thấp càng tốt các con nha. Ở đây nếu chúng ta có thời gian càng thấp, chúng ta sẽ có cơ hội bước vào vòng rút logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt, mà ở đó giá trị giải thưởng rất là cao luôn. Chính vì thế nên mình phải nỗ lực rất là nhiều lần các con nha. Nhiệm vụ các con cùng với 3 tình nguyện viên là 3 chàng trai hot boy, chúng ta vượt qua cái chướng ngại vật này. Lấy cái ly này đó, mình đông hạt điều, mình đem về đây, làm sao mà hết hạt điều trên cái nia trên kia là xong nha. Chính vì thế mình phải chạy thật nhanh, qua là phải chui qua cái vòng đó nhưng về khỏi cần chui qua, được chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sẵn sàng đến với thử thách đầu tiên của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Số mấy đây con? Là số 0 ạ. Số 0, rồi, tất cả số 0. Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Rồi chúng ta vỗ tay ủng hộ cho ba đội. Nhanh lên, nhanh chút xíu nữa Cẩm Tú. Bạn Thùy Linh rất là nhanh. Đó, chạy về, nhanh lên, chạy liền. Không cần chui con, đi qua thôi. Chừng nào đi thì mới vượt qua cái chỗ đó. Rồi chạy lên, chạy liền, không chờ. Nhanh lên. Nhanh lên con gái ơi. Cố lên. Không có chờ nha, đừng có chờ. Nhanh lên. Rồi liên. Không trúng. Lấy xong rồi chạy luôn. Bạn kia vừa lấy xong hạt điều là chạy luôn. Các bạn phải chinh phục thời gian, càng nhanh càng tốt. Đúng rồi, còn nhiều hạt điều lắm, rất là nhiều. Lấy vung lên, lấy nhiều lên Cẩm Tú. Nhanh vung lên, lấy vung lên con. Cố lên. Cho nó càng nhiều. Vung lên, vung đầy lên luôn cho nó nhanh. Lấy sao cho nó nhanh hết. Cố lên. Đó trời, gì nè, hốt đầy lên, bụm luôn, bụm cái tay luôn. Nhanh lên. Đây nè. Lấy nhiều lên con. Mình cầm cái ly mình bụm luôn vậy nè, cho nó nhiều. Rồi bụm luôn cái tay luôn, giữ luôn, chạy nhanh về. Đúng rồi. Rồi hết rồi, bước cái rổ về luôn. Gần xong rồi. Đó. Nhanh lên. Rồi đây là hết rồi. Rồi. Cẩm Tú gần xong rồi. Bên đây Linh cũng gần xong rồi còn. Rồi con đó cố gắng nhiều hơn xíu nó như nha. Lên. Nhanh lên. Bụng nhiều vô. Bụng đại cái giữ luôn đó, chạy về. Hết rồi. Hết rồi. Sắp hết rồi. Nhanh lên con ơi. Để coi đội nào trước nha. Nhanh lên Như. Đúng rồi, bụng luôn. Gom hết. Gom hết luôn. Đây, gom hết qua đây luôn. Gom hết luôn. Nhanh lên. Lên. Còn hết chưa? Ok, 1 bạn, 2 bạn. Nhanh lên, nhanh, còn con đó, còn con đội nè. Nhanh lên. 1. 2 bạn kia về trước rồi. Nhanh lên. Cố lên. Lên lần nữa đi Như. Nhanh lên. Cố lên nào. Rồi, chạy về. Mau lên. Còn một chút xíu nữa, một lần nữa xong. Hết thi, hết. Nhanh lên. Đội cuối cùng Quỳnh Như. Nhanh lên, chạy con. Nhanh lên. Con trai chạy đi, trời ơi. Rồi, xong. Như vậy là cả 3 đội đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng 3 đội đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Coi đây là kết quả. Bạn Thùy Linh 2 phút 44 giây. Bạn Cẩm Tú 2 phút 43 giây. Bạn Quỳnh Như 3 phút 22 giây. Một lần nữa thì chú Linh khuyên các con rằng là sẽ cố gắng chúng ta bứt phá ở thử thách thứ 2 nha. Rồi, bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho nghệ sĩ Vân Hằng và Hồ Việt Trung.
Cảm ơn cái quyền ưu tiên của Hồ Việt Trung với Phượng Hằng. Còn bây giờ ta vẫn còn quyền ưu tiên nữa đến với thử thách thứ hai. Thử thách thứ hai là càng quan trọng, nó sẽ quyết định được ai thắng thua và ai được rút được nhiều tiền hay không. Chính vì thế nên chúng ta cố gắng vượt qua thử thách này. Thử thách rất là quan trọng mà rất là nhẹ nhàng thôi. Đó là chuyển nước về cái hũ trên kia. Đây, mỗi người sẽ cầm cái thao. Đây, cái thao hứng nước, cái thao múc nước. Sao đựng anh? Thì kệ nó ra, miễn sao nó thành cái thao đựng được rồi. Nghĩa là mình tìm cách làm sao mình múc nước ở đây, mình đổ vô cái bình kia, tới cái mức kia là xong. Nhớ là đi qua cái bánh xe chứ không phải đi chạy ngoài nha. Đi vô trong đó. Đúng luôn. Rồi, đi vô bánh xe, đi vượt qua nó. Rồi về khỏi đi qua. Trong vòng 2 phút làm sao đầy cái hũ kia là xong. Quyền ưu tiên, Quyền Linh cầm đây. Kiểm tra đồng hồ. Dạ, chuẩn bị. Bây giờ thời gian để chuyển nước bắt đầu. Đổ rồi, múc cho nó nhiều vô, chuyển nước cho nó nhiều vô. Đó, đổ vô, chạy về, mau lên. Cố lên nè. Phượng Hằng với Hồ Việt Trung. Cố lên nào, giữ nước cho nó nhiều vô trong cái thao. Chúng tôi gọi cái đó là cái thao, cho nó vui chứ không phải là cái thao. Đó là cái ống nhựa cắt làm đôi. Ống nhựa hoa sen. Đó, cái này ta gọi là ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc nè. Đó, chuyển nước nhanh lên bằng ống nhựa. Mới có 15 giây thôi. Trời ơi, còn nhiều thời gian lắm. Nhanh lên chị Hằng. Ráng chạy tập thể dục luôn. Chạy nhanh lên, vượt qua các chướng ngại vật để giành quyền ưu tiên. Trong vòng 2 phút làm sao mà cái vị trí chúng tôi đã định sẵn nó đầy là được rồi. Nhanh lên, nhanh nữa. 1 phút rồi, mình còn 1 phút nữa. Được một nửa, hơn nữa rồi đó. Cố gắng lên. Chị Hằng có vẻ hơi mệt rồi đó. Sáng ăn tô bún bò Huế hết chưa? Hết rồi anh ơi. Hết rồi, chạy nhanh lên, còn cày nữa đó. Nhanh càng tốt. Chúng ta đang đến với thử thách dành cho Hồ Việt Trung cùng với nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng. Đi mạnh quá thì nó đổ nước. Còn 30 giây cuối cùng. Nhanh lên, gần đầy rồi. Ráng lên Trung, chạy gấp đôi chị Hằng coi. Ăn tô bún bò là chị Hằng chỉ mới ăn tô cháo à. Nhanh nữa. 20 giây, nhanh. Trời ơi, đi 2 hàng vậy đó hả? 2 hàng luôn rồi. Nhanh. Cố lên. Cố chút xíu nữa. Gần đây rồi. Ráng vòng với Hồ Việt Trung đều. Đây. Còn chưa, vòng nữa. Một vòng nữa, chưa có đầy. Nó còn lưng kìa. Nhanh lên, nó chạm cái mức đó mới được. Một vòng cuối cùng. Nhanh. Vô. Đó, đây rồi. Chờ mới đầy nè. Thấy chưa? Khỏe không? Chị khỏe không? Không biết khỏe không có té được. Chị khỏe không? Khỏe lắm không? Mệt. Khỏe không Trung? Hả? Rồi, cảm ơn những nỗ lực của Hồ Việt Trung cùng với nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng. Mực nước ở đây, chúng ta sẽ mở quyền ưu tiên để đến với thử thách của chương trình. Mời Hồ Việt Trung, mời chị Hằng. Mở ra. Được giảm 20 quả bóng bàn. Được giảm 20 quả bóng bàn. Chúc mừng. Bây giờ thì Quyền Linh sẽ đưa quyền ưu tiên đến cho ba em. Ba em sẽ vượt qua thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay để xem đội nào sẽ giành chiến thắng trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Xin mời. Mái ấm gia đình. Rồi đây các con sẽ lớn lên. Con sẽ lớn lên trong vòng tay yêu thương của nhiều người hơn nữa. Các con là những người kém may mắn trong cuộc sống, nhưng không phải vì thế mà chúng ta dừng lại. Chúng ta vẫn phải bước tới. Trong khó khăn đó các con sẽ mạnh mẽ hơn với sự đồng hành của nhiều người. Ngày hôm nay cũng thế. Các con sẽ cố gắng để vượt qua những thử thách của chương trình. Đây là thử thách cuối cùng, cũng là phần quyết định xem đội nào sẽ vào vòng đặc biệt của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúng ta sẽ có thử thách như sau. Một bạn sẽ lấy bóng bàn vượt qua chướng ngại vật và đưa cho người thứ hai. Người thứ hai sẽ đi qua bắp bên thảy cho người thứ ba. Người thứ ba sẽ giữ bóng bằng cái chảo, sau đó bỏ vào rổ. Các con sẽ làm sao thực hiện được 20 quả bóng trong cái rổ. Khi mà có đủ 20 quả bóng, chú Quyền Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Đội nào có thời gian càng thấp, đội đó có cơ hội càng nhiều tiền. Đơn giản là vậy các con ha. Bây giờ cái vòng này nó quan trọng, thành ra mình bốc thăm có ai chơi trước chơi sau. Số 1 thi trước, số 2 thi giữa và thứ 3 thi sau. Rồi, rút trước. Số mấy? Rút đại. Rút. Như số mấy? Số 3. Số 3 thì cuối cùng. Linh. 1 ạ. Số 1 thì đầu tiên. Số 2. Số 2 ạ. Số 2 thì thứ hai. Bạn Như với bạn Tú vào trong nghỉ ngơi, ủng hộ cho bạn Linh.
Bây giờ con xem đồng hồ đi. Số mấy? Dạ số 0. Cố gắng nhanh, thiệt nhanh nha. Dạ. Rồi, chuẩn bị về vị trí đi con. Mình cũng chị đứng bên đó, chị đứng bên đó, chị đứng bên đầu đó. Nhớ chuyện mình mạnh cho em nha. Tất cả sẵn sàng nha. Đây là phần thi quyết định nên Linh phải là người cố gắng nhiều hơn con nha. Cô Hằng với lại chú Trung phải cố gắng. Chuẩn bị. Thời gian dành cho em Linh. Bắt đầu. Nhanh lên. Càng nhanh càng tốt con. Nhanh lên. Đây là thử thách quyết định. Đi qua chị. Đi qua. Hay quá rồi chị, mạnh lên nha. Ê, trời. Lấy. Đưa bóng vô. Được rồi, một trái. Rồi. Hay lắm. Một hồi nếu mà con lấy chưa được con đi qua bấm bên luôn nha Linh. Chị mạnh lên, chị Quang mạnh lên. Bắt. Đúng rồi đó. 2 trái. Nếu mà chị mệt thì đứng bên đây cũng được nha. Ở kịp vàng quá. Cố lên. Mạnh lên chị. 5 trái rồi hả? 5 trái rồi. Còn 15 trái nữa. Có cái mức nha, đừng có qua mức nha. Rồi, trái thứ 6. Rất là hồi hộp căng thẳng nha. Quan trọng là Hồ Việt Trung giữ bóng tốt là được rồi. Rồi. Trời ơi. Nếu mà chị Hằng mệt chị cứ đứng bên đây cũng được, để Linh nó chạy qua cũng được. Cố lên. Cố lên. Mấy trái rồi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Nhanh lên. 15, còn 5 trái nữa. Còn 4 trái nữa. Ráng lên nào. Cố lên, cố lên. 2 trái nữa. Cố lên. Gia đình em Linh đang rất là khó khăn. Có bà nội, ông nội vừa lo cho Linh và vừa lo cho cháu nội nữa. Một đứa cháu nội, cháu ngoại hoàn cảnh rất khó khăn. Một trái thôi. Thử thách cuối cùng. Trái đó. Trái cuối cùng. Đủ rồi. Vô. Xong rồi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Chúc mừng. Như vậy là em Linh cùng Hồ Việt Trung cùng chị Hằng đã vượt qua thử thách đầu tiên. Đồng hồ đã dừng lại thưa quý vị. Chúng ta đã có số nhất định của đồng hồ. Và chúng ta sẽ tiếp tục đến với thử thách thứ 2 dành cho em Cẩm Tú. Bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách thứ 2 dành cho em Cẩm Tú. 3 bạn gái thi với nhau, 3 bạn gái phải nỗ lực nhiều hơn. Số mấy con? Không ạ. Số 0 nha. Con có lo sợ gì không? Hồi hộp không con? Hồi hộp ha, con thấy bạn thi chưa? Rồi. Thấy rồi, phải cố gắng hơn nha. Rồi, chúc con thành công. Chuẩn bị. Nào. Rất là công bằng dành cho cả 3 nhân vật ngày hôm nay. Chuẩn bị. 3, 2, 1, bắt đầu. Go. Quan trọng vẫn là thời gian. Kết quả để xem đội nào sẽ là thời gian thấp nhất. Một. Ôi. 2. Thôi hả? Hào lắm. Giờ kinh nghiệm rồi ha. Dạ. 3. Cố gắng lên nào. Chúng ta góp sức cho đội đầu tiên thế nào chúng ta vẫn giữ được cho đội thứ 2. Ê. Đội thứ 2 như thế và đội thứ 3 vẫn giữ được sức như vậy nhé. Ai? Trời ơi! Ai? Trời ơi! Cố gắng nỗ lực mà nhưng mà không được. Mạnh lên chị, mạnh lên. Mạnh lên. Ai? Gì vậy? Đồng hồ vẫn đang chạy và thử thách vẫn đang thực hiện. Không biết như thế nào đây. Chúng ta xem. 2, 4, 6, 7 rồi. Vẫn còn 13 trái nữa. Nhanh con. Đó.
3 trái nữa. Mà cho chị Hằng ráng lên chị Hằng ơi. Hay quá, cố gắng lên. Nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng hôm nay cố gắng nỗ lực để giúp cho các em. 3 trái nữa. Còn 2 trái nữa. Nhanh lên. 1 trái cuối cùng. Ráng lên nào. Cố lên. Trái cuối cùng, trái cuối cùng. Trái cuối cùng, cuối cùng. Vô. Chúc mừng. Mạnh không con gái? Nỗ lực cố gắng rồi. Như vậy đồng hồ đã dừng lại và đội em Cẩm Tú đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình. Đội cuối cùng biết thế nào quý vị? Chúng ta sẽ đến với đội của em Quỳnh Như. Bây giờ sẽ là đội cuối cùng trong ngày hôm nay. Vẫn như thế. Con thi cuối cùng nên cô Hằng với lại chú Trung cũng cố gắng ha. Con có kinh nghiệm rồi đúng không? Con coi đồng hồ số mấy? Số 0 ạ. Số 00 nha. Chúc con thành công. Rồi chuẩn bị. Thời gian dành cho em Như. Bắt đầu. Đó, coi chừng cẩn thận cái đầu nha con. Cố lên. Cố lên, đúng rồi. Vẫn nhưng cố gắng nỗ lực cho 3 đội. Cố lên. Đến 2 đội thứ 3 thì các nghệ sĩ cũng đã thấm mệt rồi, nhưng mà chị Phượng Hằng cũng đã cố gắng hết sức mình ha. Nãy có tuột đường chút xíu, chút xíu, nhưng mà sau khi giải lao thì bây giờ đường đã trở lại bình thường rồi. Vị trí của Hồ Việt Trung rất là quan trọng. Nếu như vị trí Hồ Việt Trung mà thay đổi chị Hằng thì Trung có thể chạy nhanh hơn, nhưng vị trí này rất là khó. Nếu như mà hứng bóng không được mà giữ bóng không được thì nó cũng hơi nguy hiểm. Chính vì thế nên Hồ Việt Trung vẫn giữ cái vị trí của mình cho đến cuối cùng. Vị trí này nó không mệt nhưng mà nó rất là khó. Cố lên. Đúng rồi, mấy trái rồi. Đó, cứ như thế bây giờ có lẽ Hồ Việt Trung rất là kinh nghiệm sau 3 lần đúng không? Thì Hằng thì rất là cố gắng. Đó. 2, 4, 6, 8 4, 6, 8, 12. Cố lên. Rất hồi hộp thưa quý vị. Đây là những giây phút cuối cùng và đội cuối cùng chúng ta sẽ công bố kết quả sau những cái lần thử thách dành cho 3 đội. Em Như đang cố gắng nỗ lực để vượt qua chướng ngại vật để đem bóng về cho chị Phượng Hằng. Nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng đang cố gắng để đem bóng về chuyển cho Hồ Việt Trung. Mấy rồi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 3 trái nữa. 18, 2 trái nữa. 2 trái nữa. Một trái cuối cùng nữa con ơi. Thắng lên. Ê, hay quá. Trái cuối cùng. Cứ lấy đi con. Xong rồi. Vô. Thưa quý vị, 3 đội đã hoàn thành. Xin mời Linh với Cẩm Tú chúng ta bước ra để chúng tôi công bố kết quả. Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Đồng Xoài, Bình Phước, chúng ta có những cái thử thách dành cho cả 3 gia đình với 3 hoàn cảnh rất là khó khăn. Trước khi công bố kết quả thì cảm xúc của Hồ Việt Trung như thế nào? Em có thể chia sẻ. Phải nói là ngày hôm nay Trung rất là hạnh phúc khi được tham gia chương trình, cũng như là được hỗ trợ cho 3 bé. Trung không có gì hơn ngoài phần tham gia của mình. Trung xin phụ giúp cho 3 bé, mỗi bé là 5 triệu. Dạ, cảm ơn. Hay quá. Đấy, tụi con đã có tình cảm của chú Hồ Việt Trung rồi đó. Cảm xúc của chị Hằng như thế nào? Cảm xúc của Phượng Hằng thì khi tham gia chương trình này lần đầu tiên, nhưng mà thấy nó có rất nhiều ý nghĩa. Có những bé mà mình không có cầm nổi cái xúc động, thấy những cái hoàn cảnh nó vô cùng đau xót. Phượng Hằng sẽ hỗ trợ cho bé.
mỗi bé có một phần quà của Phượng Hằng bí mật. Rồi tụi con sẽ nhận thêm phần quà của cô Phượng Hằng nữa ha. Đó là những cái phần quà đầu tiên trong ngày hôm nay. Còn bây giờ kết quả thử thách đã có trên tay Quyền Linh. Số thời gian cao nhất là 7 phút 18 giây. Số thời gian cao vừa vừa là 6 phút 56 giây. Và số thời gian thấp nhất, người đó sẽ là người chiến thắng bước vào vòng trong, 6 phút 54 giây quý vị. Người có thời gian cao nhất 7 phút 18 giây sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đó chính là em Tú, em Linh hay là em Như. Số thời gian vòng thi thứ nhất là 3 phút 22 giây. Vòng thi thứ hai là 3 phút 56 giây, cộng là 7 phút 18 giây. Đã đem về 15 triệu đồng cho gia đình em. Em Quỳnh Như. Quỳnh Như sẽ nhận được 15 triệu đồng cùng với 5 triệu của chú Hồ Việt Trung là 20 triệu. Với lại phần quà của cô Phượng Hằng chút xíu mình sẽ nhận luôn. Con thấy thế nào? Con thấy vui ạ. Thấy rất là vui. Chị cảm xúc thế nào hả chị? Tôi rất cảm ơn chương trình. Tôi cũng mong là chương trình giúp đỡ cho nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn nữa. Dạ, tôi xin cảm ơn ạ. Chúc mừng chị. Còn bây giờ sẽ là hai thời gian rất gần nhau, xích sao với nhau, 6 phút 54 giây và 6 phút 56 giây quý vị. Hơn nhau có 2 giây thôi. 6 phút 56 giây sẽ nhận được số tiền thưởng là 20 triệu đồng. Và 6 phút 54 giây sẽ bước vào vòng trong để rút logo của Mái Ấm Gia Đình Việt không biết bao nhiêu. Người đạt giải nhất có thời gian thấp nhất 6 phút 54 giây đã thuộc về bước vào vòng đặc biệt, đó chính là em Thùy Linh. Và người nhận được 20 triệu đồng đó là em Cẩm Tú, 6 phút 56 giây quý vị. Chúc mừng cho Cẩm Tú. Cẩm Tú sẽ nhận được 20 triệu đồng cùng với chú Hồ Việt Trung 5 triệu là 25 triệu. Chú Linh sẽ tặng cho con thêm 5 triệu nữa. Là hôm nay con có 30 triệu đồng cùng với món quà của cô Phượng Hằng. Con thấy thế nào con? Con cảm thấy vui và cảm ơn cô chú ạ. Hy vọng rằng số tiền 30 triệu đó nó sẽ giúp cho những cái mảng tối gia đình con nó bớt tối lại. Ông ơi, ông có thể chia sẻ một chút xíu cảm nhận của mình về món quà 30 triệu trong ngày hôm nay? Các cháu được vào như thế này thì tôi cũng xin cảm ơn chương trình. Dạ, ông thì cũng đã lớn tuổi rồi. Hy vọng rằng sau ngày hôm nay mình sẽ thấy những cái điểm sáng trong gia đình ông nha. Chúc mừng ông. Cảm ơn ạ. Dạ. Còn bây giờ thì đến với vòng đặc biệt. Con thấy thế nào Linh? Dạ, con cảm thấy vui ạ. Cảm thấy vui. Bà ơi, bà thấy vui khi mà cháu mình chiến thắng trong ngày hôm nay không bà? Tôi cảm ơn các anh với lại tất cả các vô đây thì tôi rất là vui vẻ, vui không có. Dạ, chúc cho em Thùy Linh sẽ đến vòng đặc biệt may mắn nhiều hơn nha. Một lần nữa ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng ba gia đình. Còn bây giờ, Thùy Linh xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ đến với vòng đặc biệt dành cho em Thùy Linh trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc mừng Thùy Linh đã đến với vòng đặc biệt của Mái Ấm Gia Đình Việt. Bây giờ chúng ta vẫn còn một thử thách để xem em Thùy Linh sẽ nhận được bao nhiêu logo của chương trình. Nếu chúng ta thực hiện thử thách trong vòng 1 phút 30 giây, chúng ta sẽ nhận được 8 bản logo luôn. Nếu ta hoàn thành thử thách trong vòng 2 phút, mình sẽ có 6 logo. 3 phút 4 logo, 3 phút trở lên 2 logo, 5 phút trở lên 1 logo. Và đừng bao giờ vượt qua 10 phút, chúng ta sẽ không được nhận logo nào hết. Con hiểu không? Vì vậy chúng ta phải thực hiện thử thách càng nhanh càng tốt. Nhiệm vụ của các bạn là gì? Bên kia có tiêu, mình sẽ lấy tiêu mình để lên cái đĩa để trên đầu đó, vượt qua chướng ngại vật đổ qua bên kia. Khi nào mà chị Hằng thấy nhiều tiêu rồi
Thì mình bắt đầu đứng đó xay và hai người này lấy thôi. Rồi chị xay chừng nào được nửa ký tiêu là xong ha chị nha. Dạ. Rồi tất cả sẵn sàng chưa? Dạ rồi. Mời con đọc đồng hồ. Dạ số 0 ạ. Số 0. Tất cả đều số 0. Mình vào vị trí hết đi. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Đổ ra ngoài rồi chị ơi, đổ ra ngoài đây. Làm sao mà chị tự... Đúng rồi đó, đúng rồi. Rồi đi qua. Đó, đúng rồi. Rồi. Vượt qua chướng ngại vật. Đó, đúng rồi. Mọi người phải tự thân vận động để làm việc của mình. Rồi, cố gắng giữ thăng bằng nha con. Đi đâu? Đi qua đây. Lộn. Trời ơi quên. Rồi, chị Hằng xay đi. Chị Hằng sống ở đây xay đi chị. Xay đi chị Hằng. Chị có nhiệm vụ xay đi. Rồi Linh với lại Hồ Việt Trung lấy. Bỏ tiêu vô. Xay mạnh lên chị, mạnh lên. Rồi đổ đâu, xay đổ đâu đây? Đổ vô cái dĩa đó. Cố lên. Ôi trời, sao trời ơi, tôi chết rồi. Thôi để Trung, mình đi hứng cho. Trung xay đi. Sao chị? Tại vì Trung giọt cao quá. Nó bị gì? Xay đi. Em xay đi, em cao quá em. Mạnh lên. Đó. Rồi đổ đi được rồi. Vừa thôi. Đây là mở ra nè, đó. Rồi xong rồi, cố gắng nhanh xíu nữa Hồ Việt Trung. Cố lên. Rồi. Đổ vô, rồi bắt đầu xay nhanh lên, gần xong rồi. Đó, gần nửa ký rồi. 400g rồi. Cố gắng lên. Gần nửa ký rồi, nhanh. Cố gắng nhanh lên. Được rồi. Rồi xay nhanh quá ông ơi. Được rồi đó. Đá lên. Nhanh. Rồi đưa. Rồi xong. Đủ rồi. Vậy đủ rồi. Nửa ký rồi. Trời ơi xay nhanh quá ông ơi. Mới đây nửa ký rồi. Quá trời nhanh luôn. Công nhận á. Trung xay nhanh ghê luôn á. Thưa quý vị, đồng hồ đã dừng lại là 3 phút rưỡi. 3 phút rưỡi là theo quy định là gia đình của em Linh nhận được 2 logo của mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng. Nửa ký tiêu đã xong. Bây giờ thôi rút logo thôi. Thưa quý vị, chúng ta có thể chúc mừng cho em Linh bởi vì em là người may mắn nhất. Em Linh sẽ là người chọn 2 logo chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Đầu tiên Quỳ Linh mời bà đi. Bà sẽ chọn số mấy? Bà thích số mấy? Số 5. Bà chọn số 5. Rồi số 5. Và bây giờ thì mình rút số 5. Đó. Bây giờ đứng đây cho bà rút luôn nè. Đứng đây để cho bà rút luôn. Đó. Chị Hằng hỗ trợ bà rút coi được bao nhiêu tiền nè. Dạ. Số 5. Bà nội của em Linh. Mái Ấm Gia Đình Việt. Tôn Hoa Sen Mái Ấm Gia Đình Việt 10 triệu đồng. 10 triệu đồng. 10 triệu đồng này thì bà sẽ làm gì hả bà? 10 triệu này tôi để cháu ăn học thôi chứ chẳng là lo cháu ăn học thôi hả? Nhưng mà đóng tiền học cho trường thì đóng không bao nhiêu bà? Đóng hơn 6 triệu. 6 triệu một năm hả? Vậy thì cũng đỡ, có số 10 triệu này cũng đỡ bà ha. Rồi, chúc mừng bà nha. Và bây giờ thì Linh con sẽ chọn một logo thứ hai. Con chọn số mấy? Số 1 ạ. Số 1 đúng không? Bây giờ khán giả có đồng ý số mấy? Số mấy đưa tay lên? Số 1 hả? Số mấy? Số mấy đưa tay lên nào? Số mấy Hồ Việt Trung? Dạ số 1. Chị Hằng. Tất cả chúng ta cùng nói số 1. Mở số 1. Rồi mời Linh với lại Hồ Việt Trung với chị Hằng qua đây. Nào rút đi con lên. Đó, mời cô Hằng với là chú Trung đụng tay vô cho nó hên coi nào. Có ba cùng rút nào. Một cây làm chẳng nên non, 3 cây chụm lại rút ra bản tiền. Ổng nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc. Số 45 triệu đồng. Yeah. 45 triệu đồng thưa quý vị. Một con số khá lớn.
45 triệu đồng rồi đó giờ con có nghe bao giờ chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Mỗi đi học thì bà nội cho 10.000. Dạ. 20.000. Dạ. Có đôi khi nhà mình phải uống nước lã trừ cơm đúng không? Dạ. Như vậy là với số tiền của bà đang cầm 10 triệu và 45 triệu này nữa, ngày hôm nay gia đình con tới 55 triệu đồng. Cô Hằng chúc gì cho cháu đi? Cô chúc con có một cái số tiền này con an tâm học hành nè. Con sẽ không còn phải lo. Cố gắng con chỉ tập trung vào học hành để có cái tương lai sau này nha con. Nha. Rồi chú Trung. Với cái số tiền này thì chú Trung sẽ chúc con là không còn uống nước để mà nhịn đói nữa. Con có thể về mua những cái món ăn để con tẩm bổ cho sức khỏe cho bà nè, cho con nè. Rồi có thể mua thêm dụng cụ học tập. Rồi có thể lo cho mình những cái tương lai sau này để theo đuổi những ước mơ mà con ấp ủ trong người của con ha. Rồi như vậy là ngày hôm nay số tiền 55 triệu đồng cùng với chú Hồ Việt Trung 5 triệu tặng cho con nữa. Đây, chú đưa luôn. Đưa luôn hả? Đưa tiền mặt luôn. Đưa luôn hả? Rồi đưa luôn. Như vậy là con có tổng cộng số tiền là bao nhiêu con? 60 triệu đồng. Chúc mừng cho em Linh. 60 triệu đồng. Còn bây giờ Quỳnh Linh xin mời em Cẩm Tú, em Quỳnh Như cùng ra đây để nhận món quà từ chương trình. Thưa quý vị, trải qua những cái khó khăn trong thử thách, tôi nghĩ rằng các bạn cũng sẽ có một phần nào ý thức để lớn lên hơn trong cuộc sống, có bản lĩnh hơn trong cuộc sống. Cứ thế mà thành động lực để chúng ta vượt qua khó khăn cuộc sống của con nha. Chúc mừng các con. Còn bây giờ sẽ là những phần quà trong chương trình. Đầu tiên xin mời nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng. Mời chị. 15 triệu đồng dành cho em Quỳnh Như và gia đình, cùng với 5 triệu của Hồ Việt Trung nữa và một món quà của chị Phượng Hằng. Xin mời Hồ Việt Trung. Phượng Hằng gửi cho 3 đứa bé 3 phần quà. Đây, cô gửi cho con. Rồi. Cho con. Đó. Và Phượng Hằng có lời chúc cho các cháu luôn luôn nỗ lực, ráng học tập, cố gắng để cho mình có một cái tương lai vững chắc trong cuộc sống để mà lo cho gia đình, cho bản thân mình và có ích cho xã hội. Cảm ơn chị Phượng Hằng. Xin mời ca sĩ Hồ Việt Trung. Trung xin phép được trao phần quà cho 3 bé và chúc cho gia đình của 3 bé thật nhiều sức khỏe. Chúc cho 3 bé học thật giỏi để sau này trở thành những người có tài, có ích cho xã hội. Rồi như vậy là gia đình em Cẩm Tú có 20 triệu đồng của chương trình, 5 triệu của chú Hồ Việt Trung và 5 triệu của chú Quỳnh Linh, là hôm nay con có 30 triệu đồng. Chúc gia đình con cùng với ông sẽ vượt qua những khó khăn trong cuộc sống nha. Và người may mắn nhất đó chính là em Thùy Linh. Em đã đến với vòng đặc biệt, đó là số tiền 55 triệu đồng cùng với 5 triệu của chú Hồ Việt Trung tặng nữa, là hôm nay con có 60 triệu đồng. Chúng tôi trân trọng kính mời Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài, ông Ngô Hồng Khang sẽ lên trao món quà đặc biệt này dành cho gia đình của em Thùy Linh. Dạ, xin mời ông. Em. Xin mời Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài, ông Ngô Hồng Khang sẽ có đôi lời chia sẻ cùng với chương trình cũng như ba nhân vật ngày hôm nay. Tôi nghĩ rằng chương trình Mái ấm gia đình Việt đây là một trong những cái chương trình rất là ý nghĩa và nhân văn. Chúng tôi cũng rất là vinh dự được chương trình tổ chức tại Đồng Xoài ngày hôm nay. Qua cái chương trình này thì tôi nghĩ rằng là cũng đã góp một phần giúp cho các hộ khó khăn có thể là vươn lên trong cuộc sống. Và chúng tôi mong muốn rằng là chương trình tiếp tục có sự lan tỏa yêu thương này ở mọi nơi, mọi miền trên cả đất nước. Xin cảm ơn ông Ngô Hồng Khang. Như vậy là ngày hôm nay chúng ta sẽ có một ngày đáng nhớ, một ngày rất là yêu thương, một ngày sẽ làm vơi đi những nỗi buồn, những khó khăn của cả ba gia đình. Chúng ta hãy cố gắng nỗ lực hơn trong cuộc sống. Quỳnh Linh tin rằng ở ngoài kia rất nhiều cái tình cảm sẽ dành cho em Linh, em Tú cùng với em Như. Hãy cố gắng nỗ lực nhiều hơn nữa nhé. Thưa quý vị, câu chuyện ngày hôm nay vẫn còn những cảm xúc đong đầy và những cái hoàn cảnh ngày hôm nay chắc quý vị cũng đã theo dõi. Tôi cũng kêu gọi quý vị hãy ủng hộ từng gia đình, chia sẻ một chút gì đó tình cảm của mình có dành cho ba gia đình. Số tài khoản và điện thoại đang hiện trên màn hình. Nhưng ngày hôm nay thì cũng có rất nhiều số tài khoản giả mạo, quý vị chú ý. Nếu mà quý vị cũng muốn chia sẻ hãy vào thẳng trang web của chương trình Mái ấm gia đình Việt.vn để tìm hiểu thông tin cho chính xác quý vị nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin cảm ơn tất cả khán giả đã có mặt trong ngày hôm nay ủng hộ chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty truyền thông Bi thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Khoa Sơn Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì chúng tôi sẽ nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Việt Nguyên con không thể quên, mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, như sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên, mái ấm gia đình. Đón xem Mái ấm gia đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.